cả nhà. Hôm nay Hoàng Anh xin giới thiệu đến cả nhà 3 máy khoan từ, 2 máy đến từ thương hiệu TCVN, 1 máy đến từ thương hiệu GB. Sau đây mình sẽ giới thiệu chi tiết về các chi tiết máy. Đầu tiên là TCVN MD50 với điện là 220V, công suất là 1700W, có thể lắp được mũi khoan là 50mm, lực hút là 15.600 N, tốc độ vòng quay là 100 cho đến 690. Tiếp đến là TCVN MD35, công suất là 1550W, điện 220V, dùng mũi khoan tối đa là 35mm, lực hút là 14.800 N, tốc độ vòng quay là 100 cho đến 830. Và cuối cùng là máy GB MD35, sử dụng điện 220, công suất là 1580W, sử dụng lưỡi khoan tối đa là 35mm, lực hút là 14.000 N, tốc độ vòng quay là 920. Sau đây mình sẽ giới thiệu về các phụ kiện kèm theo máy. Phụ kiện kèm theo máy bao gồm là bộ lục giác dùng để tháo đất, 2 cầu chì sơ cua, và quan trọng là sợi dây để dùng cố định. Khi mà cả nhà mà khoan ở trên cao á thì mình dùng để mình treo lên sợi gồ để cho đảm bảo an toàn. Vì mà khi á, mình mà sử dụng á, tình trạng mà lỡ mà có cúp điện bất ngờ á thì lúc đó là điện trong vòng 60 giây thì cái lực hút nó sẽ bị buông ra và sợi dây sẽ giữ lại máy à. Bình nước dùng để chứa nước tại nhiệt. Khi mà cả nhà khoan á thì nó sẽ có cái mũi định tâm. Khi mình khoan xuống á, mũi định tâm nó nảy lên và cái đầu định tâm á sẽ đụng vào cái nút để ra mở nước. Cái này là những phụ kiện mình mua thêm nha cả nhà. Mũi định tâm và lưỡi khoan mình mua thêm. Sau đây mình sẽ lắp vào lưỡi khoan thử cho cả nhà xem. Đây là nút điều chỉnh tốc độ, nút mở nguồn, nút mở từ. Đây là bộ phận cầu chì nha. Đây. Này. Cả nhà mở 2 nút giữ mũi khoan. Trên mũi khoan mình á có những lỗ trống nè để khi mình siết ốc vào. Vô con vô. Vô, vô hả? Nào. Đó. Nào rồi cho. Đó, mình gác đi. Đó. Lại dần cửa rồi, hút cà phê trừ ha. Ngon vô, ngon. Ngon. Sớm ra kiếm người điện.
công tắc từ. Lúc này là lực hút nó sẽ giữ lại. Đó, rất là chắc chắn. Nút mở nguồn. Đây là núm tốc độ. Thì nước nó sẽ tự động nhảy xuống. Bây giờ mình sẽ phân tiếp hai máy còn lại cho cả nhà xem. Rồi sau đây mình sẽ thử máy MD35. Chúng ta những mặt nút từ. Cả nhà xem thấy mình chắc chắn. Cái này mình mở van nước nha cả nhà. Rồi tới đây cuối cùng mình sẽ khoan máy GB35 à. Mình vẫn lắp đũa như hai máy trước à.
Rồi sau đó ghim điện. Một nút từ. Xả van nước, sau đó là khoan à. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian theo dõi. Nếu thấy hữu ích, cả nhà hãy để lại một like. Xin chân thành cảm ơn.